Các bạn thân mến, trong cuộc thi tìm kiếm tài năng của Trung Quốc năm 2011, có một em bé người Mông Cổ đã trình bày một bài hát về mẹ, và ngay lập tức sau đó bài hát nổi tiếng toàn thế giới. Giai điệu đó chính là bài hát Gặp Mẹ Trong Mơ do ca sĩ Thùy Chi trình bày lại. Và trong tiếng Trung đó là bài Mộng Trung Tà Ma Mà. Mộng là giấc mơ. Mộng Trung là trong giấc mơ, Ma Mà là mẹ. Mộng Trung Tà Ma Mà có nghĩa là gặp mẹ trong mơ. Và cậu bé Mông Cổ trình bày bài hát này có tên là U Đà Mò, tiếng Trung là U Tả Mụ. U Tả Mụ Ô Đạt Mộc. Xinh xinh đờ thảo yuán, xinh xinh đài sản liang. Mộng trung ma ma đờ liền, dài vì wò quả chiên. Xinh xinh có nghĩa là thanh thanh, san san. Thảo yuán là thảo nguyên, đồng cỏ. Xinh xinh đờ thảo yuán, thảo nguyên san san. Xinh xinh ta đã học có nghĩa là những vì sao trời. Xinh xinh dài đang sản liang có nghĩa là lấp lánh, nhấp nháy. Xinh xinh tại sản liang, sao trời nhấp nháy. Xinh xinh đà thảo yuán, xinh xinh tại sản liang. Thảo nguyên san san, sao trời nhấp nháy. Mộng trung ma ma đà liền, liền là gương mặt đã đại học. Mộng trung là trong giấc mơ, ma ma đà liền, gương mặt mẹ trong giấc mơ. Tại đang quê của quả chiên, quả chiên có nghĩa là đang vướng bận về một việc gì đó, đang lo lắng về một việc hay là một người nào đó. Lo lắng vì ai? Ta nói là vì ai đó, quả chiên. Vì của quả chiên, vướng bận vì con. Quả chiên hay là chiên quả đều được, đều có nghĩa là vướng bận, vướng mắc, lo lắng. Xinh xinh đờ thảo yuán, xinh xinh tại sản liang. Mộng trung ma ma đờ liền, tại vì của quả chiên. 青青的草原，星星在闪亮，梦中妈妈的脸，在为我挂牵。为我向苍天祈福祝愿，她在遥望远方的天边。为我向苍天，苍天。 苍 có nghĩa là màu xanh, 苍天 là trời xanh, 祈福, 祈 là cầu xin đối với đấng vô hình, đối với thần thánh, 祈福 là cầu phúc, 祈祷, cầu nguyện, 祈求 là cầu xin, 祈福, cầu nguyện, 祝愿, chúc nguyện, cũng có nghĩa là chúc phúc. 为我向苍天祈福祝愿, nhìn trời xanh, nguyện cầu chúc phúc cho con. Tha tại giáo vọng yuán phong de tiên biên. Tha là cô ấy, bà ấy. Tại đang giáo vọng. Giáo vọng có nghĩa là nhìn về phía xa xôi, nhìn về xa xăm. Giáo vọng yuán phong, phương xa, viễn phương. Yuán phong de tiên biên. Tiên biên có nghĩa là chân trời. Thiên giả cũng có nghĩa chân trời. Hai từ này có nghĩa như nhau. Thiên biên, thiên giả, chân trời. Ta tại giáo vọng yuán phong de thiên biên. Người đang nhìn về chân trời xa xăm. Vì wo xiang cang thiên qi fu zhu yuan. Ta tại giáo vọng yuán phong de thiên biên. Xin ai đà mà mà, ế chí mê. Ta tại giáo vọng, yuán phong đà thiên biên. Xin ai, thân ái, có nghĩa là yêu quý, thân yêu. Xin ai đà mà mà, mẹ thân yêu ơi. Ế chí mê là từ một từ tiếng Mông Cổ có nghĩa là mẹ. Xin ai đà mà mà, ế chí mê. Từ xin ai còn có một từ khác. Xin ai đà có nghĩa là cưng, hay là vợ và chồng hay gọi nhau là xin ai đã, có nghĩa là anh yêu hay là em yêu. Ta tại giáo vọng yuán phong de thiên biên.
chúng ta vừa mới học có nghĩa là người đang nhìn về phía chân trời xa xăm. 亲爱的妈妈, 爱妻妹, 她在遥望远方的天边。 洁白的月光照在我的脸庞，母亲的眼睛在我梦中闪亮。洁白的月光， 洁白, khiết bạch có nghĩa là trong sáng, rạng ngời. 月光 là ánh trăng. 洁白的月光, ánh trăng rạng ngời. 照 là chiếu. 照在, chiếu lên, chiếu trên. 我的脸庞, liền phẳng là gương mặt. 照在我的脸庞, chiếu trên mặt con. 洁白的月光, 照在我的脸庞. Ánh trăng rạng ngời chiếu lên mặt con. 母亲的眼睛, 母亲, mẫu thân có nghĩa là mẹ, giống như mama. 母亲的眼睛, đôi mắt mẹ hiền. 在我梦中, trong giấc mơ của con. 闪亮, 闪亮 ta vừa mới học có nghĩa là lấp lánh, long lanh, nhấp nháy vân vân. 母亲的眼睛, 在我梦中, 闪亮, đôi mắt mẹ hiền long lanh trong giấc mơ của con. Tua mà sư nhẹn của ta mù chín, xí vọng nì nâng thấy dài của sân biên. Tua mà sư nhẹn, tua mà có nghĩa là biết bao, sư nhẹn là nhớ nhung. Tua mà sư nhẹn, nhớ nhung biết bao, của ta mù chín, mẹ của con. Tua mà sư nhẹn của ta mù chín, nhớ nhung biết bao, mẹ của con. Xí vọng nì nâng thấy dài của sân biên. Hy vọng mẹ, hy vọng gì? Nâng, có thể. Thấy tại của sân biên, ở bên cạnh ai đó thì ta nói là thấy tại ai đó. Sân biên, sân biên là bên cạnh. Thấy tại của sân biên, hy vọng gì? Nâng thấy tại của sân biên. Mong sao mẹ có thể ở bên con. Tua mà sư nhẹn, của ta mù chín. Hy vọng gì? Nâng thấy tại của sân biên. Xinai de mama, e chi me. Mu qin de en qing, yong sheng nan wang. En qing, en tình. En, en có nghĩa là công ơn, qing là tình yêu thương. En qing, en tình bao gồm công ơn và tình yêu thương. Mu qin de en qing, en tình mẹ hiền. Yong sheng nan wang. Yong sheng là suốt kiếp suốt đời. Nan wang, khó quên. Dùng sân nản vọng, suốt kiếp không quên. Chí nại đà má mạ, ê chí mê. Mù chín đà ân chính, dùng sân nản vọng. Whoa!